Chào mừng toàn thể quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Ngay sau đây sẽ là bản tin quốc tế. Tại Trung Quốc, trong tuần giá heo ghi nhận biên độ nới rộng hơn so với tuần trước, đưa giá heo lên quanh mức 16,9 tệ trên kg, tương đương 57.000 đồng trên kg. Đối với giá bình quân quanh mức 17,2 đến 17,7 tệ trên kg, tương đương mức 58 đến 59.000 đồng trên kg. Tại các tỉnh phía Nam, nhờ nhu cầu gom hàng của các công ty chế biến thực phẩm phục vụ nhu cầu Trung thu tăng. Theo đánh giá của các chuyên gia, thị trường heo Trung Quốc sẽ tiếp tục có dấu hiệu sôi động hơn vào cuối tháng 9 và tháng 10 tới, do sự hỗ trợ từ các đợt có nhu cầu tiêu thụ lớn trong năm như Trung thu và Quốc khánh. Tuy nhiên, nguồn heo còn khá dồi dào nên kìm hãm chậm lại đà tăng giá heo. Đối với giá gà trắng tại Trung Quốc, trong tuần ghi nhận giá giảm nhẹ vào cuối tuần trước về mức 8,78 tệ trên kg, tương đương 29.550 đồng trên kg. Việc giá gà trắng có diễn biến bất ổn, tăng liên tục vào đầu tuần và giảm về cuối tuần, khiến mức thu mua gà lông đưa đi giết mổ bị hạn chế lại. Nhu cầu tiêu thụ tại khối bếp ăn tập thể của các công ty và trường học chưa được ổn định, cũng là một trong những nguyên nhân dẫn đến giá gà trắng khá bấp bênh. Đi ngược chiều với giá gà thịt, giá trứng gà tại Trung Quốc có diễn biến tăng đều trong tuần. Giá đạt mức 11,24 tệ trên kg, tương đương 37.830 đồng trên kg. Giá thức ăn chăn nuôi hạ nhiệt, thời tiết mát mẻ, thúc đẩy tiêu thụ. Bên cạnh đó, giá thực phẩm thịt heo cũng tăng, tạo đà cho nhu cầu tiêu thụ trứng lớn hơn. Điều này khiến người chăn nuôi gà trắng cũng mạnh tay trong việc tăng giá bán. Không được khởi sắc như giá trứng, giá vịt thịt và vịt giống tại Trung Quốc đồng loạt chững lại. Người dân thua lỗ kéo dài khiến thị trường hạn chế lượng vịt xuất nhằm chờ phản ứng của người tiêu dùng cũng như chấm dứt sự suy giảm của giá vịt. Tiếp theo, mời quý vị theo dõi về tình hình dòng lưu chuyển heo giữa một số nước xung quanh Việt Nam. Tại Thái Lan, do sự chênh lệch giá heo giữa Việt Nam thu hẹp, heo Thái Lan đã giảm mạnh số lượng đóng về Việt Nam. Hiện nay, trong tuần ghi nhận giá heo Việt Nam có xu hướng giảm, trong khi giá heo Thái Lan có xu hướng nhích nhẹ. Chính bởi vậy, lượng heo Thái Lan về cửa khẩu miền Đông và miền Tây trong tuần này giảm chỉ còn trên dưới 1.000 con trên ngày. Với Trung Quốc, dòng lưu chuyển heo Việt Nam Trung Quốc tiếp tục đóng băng do giá heo giữa hai nước ở mức tương đương. Điểm tin thị trường, Trung Quốc cho biết sẽ dừng hoàn toàn nhập khẩu thủy sản từ Nhật Bản, sau khi phía Nhật Bản cho biết sẽ xả thải nước phóng xạ đã qua xử lý từ nhà máy nhiệt hạt nhân Fukushima ra biển. Điều này làm dấy lên lo ngại về an toàn thực phẩm đối với các sản phẩm thủy sản đánh bắt, có thể dẫn đến sự sụt giảm nghiêm trọng trong tiêu thụ mặt hàng này và tăng cường tiêu thụ các sản phẩm từ thịt heo, gà. Theo thống kê mới nhất trong tuần, tổng lượng thịt Mỹ đã bán sang các thị trường trong năm 2023 tính đến thời điểm hiện tại cao hơn 14% so với lũy kế cùng kỳ năm 2022. Đặc biệt, đáng chú ý đến sản lượng bán cho Việt Nam liên tục tăng. Trong tuần ghi nhận mức tăng kỷ lục lên trên 500 tấn. Tiếp theo sau đây, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin chăn nuôi nổi bật trong nước tuần qua. Giá lợn hơi chưa phục hồi, nhưng nhập khẩu thịt lợn đã tăng tháng thứ 3 liên tiếp. Theo báo cáo của Cục Xuất nhập khẩu Bộ Công Thương, tháng 8 năm 2023, giá lợn hơi trên cả nước có xu hướng giảm xuống dưới mốc 60.000 đồng trên kg. Hiện tại lợn hơi tại khu vực miền Bắc dao động trong khoảng 58 đến 59.000 đồng trên kg, giảm 2 đến 3.000 đồng trên kg so với cuối tháng trước. Giá lợn hơi miền Trung, Tây Nguyên hiện dao động trong khoảng 57 đến 58.000 đồng trên kg, giảm 2 đến 3.000 đồng trên kg. Giá lợn hơi miền Nam hiện tại dao động trong khoảng 56 đến 58.000 đồng trên kg, giảm từ 1 đến 2.000 đồng trên kg. Giá lợn hơi giảm là do bước vào tháng 7 âm lịch là mùa ăn chay. Theo quy luật của thị trường, đây là thời điểm tiêu thụ thịt lợn thấp nhất trong năm. Cùng với đó, tiêu thụ của các trường học đang ở mức thấp do bước vào giai đoạn nghỉ hè. Trong bối cảnh giá lợn hơi giảm thì nhập khẩu thịt lợn của Việt Nam lại tăng. Tháng 7 năm 2023, Việt Nam nhập khẩu 13.180 tấn thịt lợn tươi ướp lạnh hoặc đông lạnh trị giá 35,37 triệu USD, tăng 31,5% về lượng và tăng 63,9% so với giá trị của tháng 7 năm 2022. Đây là tháng thứ 3 liên tiếp lượng thịt lợn nhập khẩu về tăng so với cùng kỳ năm 2022. Giá nhập khẩu thịt lợn trung bình về Việt Nam đạt 2.683 USD trên tấn, tăng 24,6% so với tháng 7 năm 2022. Lũy kế 7 tháng đầu năm 2023, nhập khẩu thịt lợn tươi ướp lạnh hoặc đông lạnh của Việt Nam đạt 54.760 tấn, trị giá 142,61 triệu USD, tăng 20,8% về giá trị so với cùng kỳ năm 2022. Thị trường thủy sản bật tín hiệu xanh. Ông Trần Đình Luân, Cục trưởng Cục Thủy sản cho biết,
Tổng sản lượng thủy sản 8 tháng đầu năm 2023 ước đạt hơn 5,93 triệu, tăng 1,9% so với cùng kỳ năm ngoái. Cụ thể, sản lượng khai thác ước đạt 2,63 triệu tấn, tăng 0,3% so với cùng kỳ. Trong đó, khai thác biển đạt hơn 2,5 triệu tấn, khai thác nội địa hơn 123.000 tấn. Sản lượng nuôi trồng ước đạt gần 3,3 triệu tấn, tăng 3,2% so với cùng kỳ. Trong đó, cá tra hơn 1.097 tấn, tăng 2,3%, tôm hơn 718.000 tấn, tăng 4,1%. Đánh giá về tình hình của ngành thủy sản 8 tháng đầu năm 2023, ông Luân cho rằng, nhìn chung tăng trưởng vẫn đảm bảo nhưng xuất khẩu thì đáng lo ngại. Theo báo cáo của Cục Thủy sản, tổng kim ngạch xuất khẩu thủy sản 8 tháng đầu năm 2023 chỉ đạt hơn 5,68 tỷ USD, vẫn giảm 25,4% so với cùng kỳ năm 2023. Ông Vũ Duyên Hải, trưởng phòng khai thác thủy sản, Cục Thủy sản cho biết, 8 tháng đầu năm 2023, tình hình khai thác chỉ ở mức cầm chừng do bị ảnh hưởng của hiện tượng El Nino. Tình trạng thiếu lao động diễn ra phổ biến nên chỉ khoảng 70-80% tàu cá hoạt động, còn lại không hoạt động hoặc hoạt động cầm chừng. Mặc dù vậy, sản lượng khai thác thủy sản vẫn đạt hơn 2,6 triệu tấn, tuy không cao nhưng vẫn có sự tăng nhẹ so với cùng kỳ năm ngoái. Thời gian tới, dù mùa mưa bão sắp đến nhưng là thời điểm vào vụ khai thác nên nhiều khả năng khai thác vẫn sẽ đạt chỉ tiêu đề ra. Cũng theo ông Hải, đơn hàng thủy sản nói chung hiện đang giảm, nhưng đơn hàng hải sản khai thác đi Trung Quốc, Nhật Bản lại đang tăng, nhất là sau sự cố vụ Nhật Bản xả thải từ nhà máy điện hạt nhân. Dự báo thời gian tới, nhu cầu thủy sản trên thị trường thế giới nói chung sẽ tăng, nhất là vào dịp lễ Giáng sinh và vào năm mới sắp đến. Trong 8 tháng, Việt Nam nhập khẩu khoảng 2 triệu con gà giống. Theo ông Nguyễn Thanh Sơn, Chủ tịch Hội chăn nuôi gia cầm Việt Nam, hàng năm, nước ta vẫn nhập khẩu số lượng lớn các con giống gia cầm để phục vụ sản xuất trong nước. Cụ thể, năm 2021, Việt Nam nhập khẩu hơn 3,8 triệu con giống gà, vịt. Năm 2022, nhập khẩu gần 3,4 triệu con giống gà, trong đó giống gà trắng nuôi lấy thịt gần 2,2 triệu con, gà lông màu nuôi lấy thịt hơn 723.000 con, còn lại là gà giống hướng trứng. Trong 8 tháng đầu năm 2023, nước ta nhập khẩu khoảng 2 triệu con gà giống các loại. Tổng số vịt giống nhập khẩu hàng năm là 14.000 đến 18.000 con. Hiệp hội chăn nuôi gia cầm Việt Nam cũng đã đưa ra kịch bản dự báo về tình hình sản xuất và thương mại gia cầm giai đoạn 2024 đến 2030. Cụ thể, tổng đàn gia cầm sản xuất hàng năm từ nay đến năm 2030 dự báo đối với gà thịt lông trắng đạt 240 đến 250 triệu con, gà thịt lông màu đạt 850 đến 900 triệu con, gà đẻ trứng 80 đến 85 triệu con, vịt thịt 60 đến 65 triệu con và vịt đẻ trứng từ 34 đến 35 triệu con. Từ nay đến năm 2030, dự báo tiêu thụ thịt, trứng trong nước vẫn chiếm tỷ trọng lớn, chiếm khoảng 90%. Nhập khẩu giống gia cầm dự báo ở mức 3 đến 3,5 triệu con trên năm. Nhập khẩu thịt gà và phụ phẩm gia cầm dao động trong khoảng 250.000 đến 300.000 tấn trên năm. Giá bán gà thịt lông trắng dự báo trong 5 đến 6 năm tới dao động trong khoảng từ 33 đến 35.000 đồng trên kg. Giá gà màu nuôi ngắn ngày là từ 50 đến 55.000 đồng trên kg. Giá gà màu nuôi dài ngày là từ 60 đến 70.000 đồng trên kg. Giá trứng là từ 2 đến 2.500 đồng trên quả. Đánh giá thử nghiệm vaccine dịch tả châu Phi Dacovax ASF2. Ngày 4 tháng 9, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Phùng Đức Tiến có buổi làm việc với lãnh đạo Cục Thú y, Trung tâm Kiểm nghiệm Thuốc Thú y Trung ương 1, Trung tâm Chẩn đoán Thú y Trung ương và Tập đoàn Dabaco, đồng thời kiểm tra tiến độ khảo nghiệm vaccine dịch tả heo châu Phi Dacovax ASF2. Công ty trách nhiệm hữu hạn dược và thú y Dacovet thuộc Tập đoàn Dabaco đã nghiên cứu sản xuất vaccine dịch tả heo châu Phi nhược độc đông khô, thử nghiệm trên đàn heo của tập đoàn và được kiểm tra tại Trung tâm Kiểm nghiệm Thuốc Thú y Trung ương 1. Kết quả cho thấy vaccine đạt hiệu quả về vô trùng, an toàn và hiệu lực bảo hộ từ 80 đến 100% trên đàn heo thí nghiệm. Hiện nay, vaccine Dacovax ASF2 đang được khảo nghiệm để đăng ký lưu hành theo quy định. Báo cáo về kết quả mở rộng đối với vaccine Dacovax ASF2 tại Trung tâm Chẩn đoán Thú y Trung ương, ông Nguyễn Hoàng Đăng, Phó trưởng phòng virus cho biết, thí nghiệm đang được triển khai với mục đích đánh giá an toàn, hiệu lực, khả năng bài thải virus và mức độ ảnh hưởng của vaccine Dacovax ASF2, cung cấp, bổ sung thêm các kết quả khoa học được đánh giá tại các mô hình trại chăn nuôi heo khác nhau. Đối tượng đánh giá là 3 lô vaccine dịch tả heo châu Phi nhược độc đông khô Dacovax ASF2.
Việc tiến hành được đánh giá trên 3 nhóm heo là heo 4 tuần tuổi, 8 tuần tuổi và 12 tuần tuổi. Kết quả theo dõi nhiệt độ sau khi tiêm vaccine. Heo sau khi tiêm vaccine không có hiện tượng sốt, vaccine an toàn, không ảnh hưởng đến khả năng tăng trọng của đàn heo. Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Phùng Đức Tiến cho rằng cần quan tâm thêm một yếu tố nữa là tại sao vaccine ra đời rồi nhưng tỷ lệ tiêm vẫn rất thấp. Cần nghiên cứu lại điều kiện tiêm đơn giản hơn và dễ sử dụng hơn, toàn diện hơn, bám sát thực tiễn hơn. Tin tức vừa rồi đã khép lại bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!